nào con vô thằng cái sắc này thầy nói chuyện với thầy, vô thằng cái sắc này không có bắt cái sắc nữ này nữa, vô ai kêu Phật tiếp đâu, ai kêu Phật, ai kêu Phật, anh đứng nhìn vô thằng cái sắc này, thấy được mà con là ai? được rồi. Tại sao yêu cái sắc này? Hả? Tại sao yêu cái sắc này? Tại sao thương cái sắc này? Có phải là con không? Con có phải là con trai cái sắc này không? Phải không? Phải không? Mà tại sao con phải theo cái sắc? Hả? Con muốn khóc nữa, bữa nay con về với mẹ rồi, với thầy rồi, con muốn khóc nữa. Bữa nay là cửa mẹ rồi, con muốn khóc nữa, tại sao con chết? Con qua nói cái gì con nói thẳng đi. Thầy cho con đi học đạo để đầu thai kiếp khác, bữa nay là mẹ tốt, mẹ thích á. Không buồn tuổi nữa. Con là con cái sắc này hả? Mẹ con đi nạo con ra hay sao? Thấy chưa? Bà già tội gì? Mẹ con đi nạo con ra hả? Con là anh của cái sắc của người nam này phải không? Anh người nam này hay em? Anh hay em? Anh hả? Anh hả? Thầy thương đến. Con là anh của nữ này hả? Hả? Anh thứ mấy? Em hả? Thôi bây giờ gặp thầy rồi con đừng có khóc nữa. Bạn con đừng có tuổi thân nữa. Mẹ đâu có cứu cho con không? Tại sao cha mẹ không cứu cho nó? Thôi còn định. Mẹ con không cứu hả? Rồi thầy biết rồi, mẹ con có không biết không cứu hay là mẹ con biết mà không cứu? Mẹ con biết mà không cứu hay là không tin? Không tin. Mẹ con là đạo Phật hay đạo Chúa? Đạo Phật mà tại sao mẹ con không tin? Không tin thì con cho ngủ cái chim bao chứ sao lại con nhát mẹ con hàng đêm rồi làm sao mẹ con ngủ? Mà nếu mẹ con không ngủ được và mẹ con bệnh, mà mẹ con bệnh thì làm sao mà con có hiếu nghĩa với cha mẹ mình được? Con chết con làm ma nhưng là con cũng vẫn là dòng tộc của họ nhà này. Thì tại sao con bắt cái khác này? Con năm nay bao nhiêu tuổi? 30 mấy rồi? Nhiêu tuổi quên hết rồi hả? Không nhớ hả? Người này anh thứ mấy, con là anh thứ mấy? Em hả? Vậy là con 25 tuổi chưa? Đúng không? 25 tuổi. Mà bây giờ con ở cung ma hả? Hay cung quỷ? Con là cung quỷ thì hẳn nhiên là con phải giữ dặn như vậy. Con cung ma là con qua hiền rồi. Chứ không lẽ con là con người, con chết là con là con người hả? Bây giờ lập tức đi ra khỏi cái xác. Bây giờ con cần ăn uống cái gì? Quần áo tập viết sách vở cần cái gì? Rồi thầy cho con đi học đạo để đầu thai kiếp khác đi, đừng có theo mẹ phá tội mẹ lắm nha. Thì thầy không đánh con. Thầy không có bỏ lửa trong bụi cho thầy đốt con hiểu á. Bây giờ con gặp em, con là em, con gặp chị, con gặp anh, con gặp bà con rồi. Bây giờ con bỏ hết tất cả. Thật là từ bi, không hận, không thù, không buồn, không hận, không giận, không đau. Mẹ con đẹp như vậy mà con nghĩ làm sao mà con theo bắt mẹ con mà đau đớn đời khùng điên, cười khóc như vậy là con nghĩ làm sao mà con không thương mẹ. Thôi bây giờ vì thầy con đừng buồn nữa nha. Nha, đừng buồn nha. Mẹ con dù trước đây cũng khổ lắm mà, con biết điều đó. Mẹ con quá khổ mà. Cho nên mẹ con vì cái hoàn cảnh khổ mẹ con mới đi nạo con ra. Cho nên con rất ức đúng không? Thầy nhớ hình như là mẹ con đi nạo con ra 2 lần. Có nghĩa là lần thứ nhất ở trên cho nhập xác đầu thai ra, mẹ con đi nạo 1 lần. Con lại được nhập xác đầu thai vô nữa, mẹ con lại đi nạo lần nữa phải không? Đúng không? Quá gia phạm rằng là như vậy. Cho nên đi nạo 2 lần. Nó nhập vô rồi, ở trên đầu thai xuống đi nạo 1 lần. Nó đã quất rồi. Bây giờ nó nhập vô rồi, đi nạo thêm 1 lần nữa. Cho nên bây giờ nó quất đó, nó bắt điên đó. Rồi, đúng không? Thôi bây giờ thầy chứng minh. Hay là hoàng dự là cậu giữ nhỏ bé thôi, nhưng mà thầy biết hết luôn. Ai đầu thai con ra thầy biết luôn. Nhưng mà thôi, bây giờ con theo thầy đi học đạo nha. Rồi đi đầu thai trở lại. Bây giờ mẹ già rồi không sanh nữa thì con đầu thai với đứa em đi nhá, hiểu không? Chiều này thầy đưa lệnh lên, con đầu thai với đứa em, rồi con thích mẹ thì con vô đứa em thì mẹ vẫn ở trong này vẫn nuôi con bình thường. Con chịu không? Chịu không? Em ăn gì trong nhà đó thì con cứ thích đầu thai thì cứ đầu thai như đó. Con làm con trai bình thường thầy vẫn cho, trước là con là con trai, bây giờ thầy vẫn cho con là con trai. Đồng ý không? Không buồn nữa, không có khóc nữa, gặp thầy rồi. Bữa nay con gặp thầy, con hữu duyên gặp thầy, gặp ta rồi, không buồn nữa nha. Không có giận hờn mẹ nữa nha, không có bắt mẹ đau đầu nhất mình. Mấy ngày qua con mới nhát mẹ trong đêm hoài hả?
cậu đi chết đi, sao cười quê quá à. Tôi cũng để nhắc mẹ con. Không, mẹ con đi. Đi đâu? Bắt theo hả? Trời ơi, thôi nó mơ được rồi. Một ngày dương gian mà còn 1000 ngày với ông cụ, con không biết bắt mẹ để vô cái mặt thầy đấy mặt mai. Bây giờ cái mặt rất là đẹp, mẹ chưa nói này. Nó rất là đẹp trai, nhưng mà mẹ con là không tin được. Con còn mấy anh chị nữa đâu rồi? Chị nữa hả? Còn hơn một đứa nữa là ở đâu? Bây giờ không có theo cái xác này nữa nha, nghe lời thầy nha. Bây giờ đi nha, rồi thầy cũng bận rộn lắm, đông quá, bữa nay là người viết của mẫu. Con bắt xác nữa nha, nếu con bắt xác là thầy đánh á, nha, thầy đỏ lửa là thầy đánh á, nha. Con không có theo xác, mà cái xác này cũng là con của mẫu mà. Con có Quan Anh mà, có viết của Quan Anh là con của Bạch Nữ Duyên đầu thai quốc tế mà, con biết chứ. Thôi bây giờ con không buồn nữa, thầy xin con nha, không có giận cái xác mẹ nữa, không giận em, không giận chị trong gia đình nữa, đi học đạo nha. Không có theo phá nha, bây giờ con ăn cái gì nè, hay là ngày tốt, con ăn cái gì, thầy cho con ăn được con đi học đạo, con vui chưa? Vui nha, bây giờ con ngồi lại nói chuyện với thầy. Thầy đang bận mà con tới mà con lỡ, bỏ con đi là thầy dốt con vô liền, cái thầy đó có ngán đâu. Trời chưa, bây giờ lấy mẹ đi, giỏi đó, giỏi. Không sao thì mình ngồi gì nữa đâu. Không phải đâu đâu sợ. Thầy nói đừng có nói nhát với mẹ rồi. Nó đang vui. Tại lòng thờ Phật Pháp. Con biết ta là ai em? Con biết ta là ai em? Biết hả? Giỏi, ta là ai vậy? Ta từ đâu xuống đây vậy? Mấy cung mấy cõi con biết không? Con biết mình, chứ còn con biết thầy ở trên xuống. Nhưng mà tại sao các con biết thầy và dẫn tới vậy? Dạ con coi trên mạng. Trên mạng hả? Trên mạng nay mai lên mạng cảm ơn cái người pin người gì đó vậy. Đâu nè, con thương thầy em thích thầy không? Tại sao lại khóc? Thích mà tại sao lại khóc? Tại sao mừng hả? Thôi không có giận mẹ nữa nha. Mẹ lúc có khổ lắm mà. Nhưng mẹ khổ mà. Mẹ khổ mẹ mới đi làm công ra. Con hiểu không? Con khổ mẹ không nhiều lắm mà mẹ con đứng đầu quá. Con buồn con bắt mẹ con đi. Mấy mẹ con khổ lắm, bây giờ mẹ con khổ lắm. Nó con khổ mẹ con không được, con buồn, con muốn mẹ con đi. Không được. Mẹ con này bây giờ lỡ ra rồi con có bắt mẹ đi cũng không được. Tự vì mẹ con ép, con chị. Mẹ con bệnh mẹ nhiều lắm, mẹ con khổ lắm. Mẹ bệnh là tự vì con làm ma mà tại sao mà con đã chết rồi, chết quanh cái đất là con nhặt vô xác mẹ thì nhưng mà mẹ thấy đau đớn rồi. Bây giờ con ra thẳng cái xác thì mẹ không đau đớn nữa. Mẹ tối ngày thứ nhất cứ đau, không ngủ được, không ăn được. Mà tự vì con vô xác mẹ là con ở với anh rồi, con đâu có phải là cõi tiên, thật là con đâu có phải là cõi dương đâu. Nếu thầy là cõi tiên, thầy là cõi tiên, thầy xuống cái xác thì cái xác nó nhẹ nhàng, nó đẹp đẽ. Con là cõi âm mà con vô cái xác thì cái xác phải chết thôi. Con nghe lời thầy nha, con tha thứ nha. Thầy không có khi nào mà thầy bắt một cái dông nào mà thầy cảm động thầy khóc như này đâu. Nhưng mà thầy cũng con người thương. Từ gì gia đình không biết. Nào có một lần rồi con này được hết trơn. Cho một lần nữa, đi nào một lần nữa. Con để thầy đánh mẹ con nha. Mẹ con nha. Mẹ con hư này, không phải là con, đúng không? Thì bây giờ để thầy dạy mẹ con, từ nay thầy đi xuống khiến cho con lên con. Bây giờ con theo Hoàng Thái Tử, con đi lên các sinh thiên tắm, đi theo Bồ Tát, Quan Âm Bồ Tát đi học đạo đi rồi được đi đời thay cái khác. Được đầu thai và nhà giàu có ăn hưởng lập của trời đất đàng hoàng, chứ không để cho con khổ nữa. Bây giờ con quá khổ rồi nha. Con có sợ đây không? Thì bây giờ con phải nghe lời thầy nhé. Con không có theo cái phát sát quá tội. Con đi một mắt con sức chắc là con đi rồi mình rút khớp ra không còn ở trong sắc này một mảy may nào hết. Thì lúc đó cái sắc nó bị bệnh. Bây giờ cha con đâu? Cha con đâu? Cha con đi lại. Con ghét cha không mà lại ghét mẹ không vậy? Không ghét cha hả? Thương mẹ mà bắt mẹ như vậy là con có chuyện vô lý không? Không có thương nữa. Thương ta bởi vì thầy nói trên mạng ra kinh giảng là cái dòng này nó vô nó thương là có nghĩa là nó bắt. Nó thương là nó không muốn sống cái trần gian khổ quá, nó muốn bắt. Hoặc là các con trần gian khổ quá mà Kiểu Quyền muốn bắt con cháu của mình là Kiểu Quyền bắt người đó phải bệnh để dẫn đi luôn. Đó. Mẹ con mấy hai những ngày với lại hôm qua mẹ con ngủ với Phật bà mà mẹ thấy nó không mà kêu mẹ con đi trên xe buýt, kêu mẹ con đi người ta đợi.
Đi lên xe buýt là nó treo luôn, xe buýt nhào xuống là mẹ con mà đi xe buýt là nó là một bài đó. Hỏi nó rồi mẹ con mà biết cái gì đấy. Cái nước tạt lên điên hay nước của mẹ đó. Là lên xe buýt đây là nó trôi cái xe buýt nó nhào là chết người. Đó là một đàn anh em, một đàn anh em cô hồn của nó. Và đây là cái show đó. Là nó show đó chứ không phải là bạn bè nó đông lắm á. Bởi vì nhiều người tại sao chiếc xe đó lại show, chiếc xe đó là té, tự này nó show chứ không phải là do tài xế đó. Đúng vậy đó, nhưng mà bây giờ thôi nha, con không có bắt cái xác nữa nha. Lấy cạnh ngoài Rồi nữa. bây giờ thầy mình bận lắm, thôi giờ con đi nha, không ở trong cái xác nữa. Rồi ai kia đây là mày tiếp độ, ai kia là mày tiếp độ. Có cầm quần áo thì thầy. Bây giờ con có quần áo tập viết sách vở gì không? Giờ con cần ăn uống cái gì không? Thôi bây giờ ăn của lộc của mẹ cha đi. Ăn miếng rồi đi. Rồi cái bằng lại đàng hoàng. Con ăn đi. Rồi ăn đi rồi thầy hãy cho đi. Ăn đi. Lộc cúng mẫu đó. Không bắt mẹ nữa nha. Nghe lời thầy đi. Nha. Mẹ tội lắm, mẹ còn đẹp chứ mẹ mới có năm mấy mấy chục tới nhiêu, mẹ con nhiêu rồi. Mẹ con đuổi dậu. Dậu nhiêu? Thìn Tỵ Ngọ. Thìn 57. Ngọ 14 tháng Dậu. 54 đó. Mới có 50 mấy tuổi mà còn trẻ mà bắt mẹ tội vậy thôi. Mẹ lỡ rồi mẹ ăn biết bây giờ. Nghe lời thầy đừng có bắt mẹ nữa ha. Mình ngoan nha. Bệnh 5 năm rồi. Bác sĩ chê rồi. Bác sĩ làm sao chữa nổi cái bệnh này. Bác sĩ bây giờ cũng giỏi lắm á. Bây giờ bác sĩ đây siêu âm không có bệnh. Nhưng mà tại sự nhất sao không thử. Nó nằm ở trong này 3-4 đứa trong này này. Không phải một đứa đâu. Giờ để tính. Để đây. Rốt sức ngồi xuống đây. Ăn ngon không? Ở nhà có cúng cho ăn không? Không ai cúng hả? Tại sao là mẹ con nạo nó ra mà không cúng cho nó? Quần áo tập viết, quần ăn uống, không cúng cho nó. Tại sao mẹ không cúng? Mà tại sao con không giục mẹ con cúng? Mà con phải bắt mẹ con. Bây giờ từ nay về sau á, lâu lâu một rằm mùng 1 phải cúng cho nó nha. Thầy cho đi học đạo. Trời phải cúng cho nó chứ nó đi làm cô hụng nó ăn vịt của người ta mà bạn đông lắm á. Bạn đông lắm á. Con cho mẹ con thấy là bạn con đông lắm không? Hù biểu mẹ con đi ra đường cho đeo đụng cây chết chuyện mẹ con. Con bắt con đi á, để nói dây đầu để nó ngã. Rồi đó, con rút hết. Con rút nó âm khí ra, đi cho mẹ con tỉnh táo. Con không bắt mẹ nữa. Nếu thầy bắt con một lần nữa là thầy cho con vô hồ lô ngồi đã không có được sung sướng đâu nha. Rồi, ai cho được rồi. Ở đâu mà tới bây giờ, hơn mà tới bữa nay là gặp cúc nhà cậu mẹ mà biết vô hay vậy chứ. Này bây giờ con uống nước đi. Nước nước ăn được thủy đi rồi đi. Uống đã. Về đây mà uống nước không được. Nhà có mẹ có cho ngựa chưa mình nhảy ngựa dữ vậy. Thôi ngựa lại cái tay đi. Lên. Mẹ cho ngựa chưa mà nhảy ngựa dữ vậy. Ai còn vậy không chứ bắt mẹ gì nữa. Thôi chắc tay lại đi. Đợi đi nha. Đi. Đấu khổ quá. Thôi vô đây. Sao nằm trước mặt chàng hãng trước mặt thầy vậy? Hả? Gì vậy? Sao nằm chàng hãng trước mặt thầy vậy? Thằng đây có chuyện gì không cười? Nè, thầy hỏi con này. Bữa đây cách 20 mấy năm đệ tử có đi nạo 2 lần 2 không? Tại cái dòng đó bây giờ nó vô nó hầm đệ tử. Nó hầm đệ tử. Nó thấy chim bao là con nít rồi này kia kia. Đệ tử đưa phép thầy. Rồi đệ tử lấy cái lấy cái đàn bạc ra, con lấy đàn bạc ra thầy cho. Đệ tử nghe, tử chưa thì chưa. Lấy ngàn lẻ 500 gì cũng được. Cầm luôn ha. Nó thấy trận tâm cũng được, tiếng không sao đâu. Giờ giữ nó phát ngày trong người, nó vô nó bắt. Để tự muốn sống hay muốn chết. Thầy muốn sống chứ, thầy muốn chết được. Nha. Thầy đừng có cho nó vô bữa cứ niệm Phật đi cho thầy. Nó bắt cho đi. Một tí cái gì nữa. Không sao đâu.
lần đầu tiên thấy anh thi đấu thật to. Ủa anh có nước trên nhĩ đàn không? Có. Nước trên gì? Tuấn. Tuấn vậy thôi. Bê quy. Âm từ. Thấy rồi. Hồi nãy vô cái mặt nó xanh lè, biết là mặt bệnh rồi, nãy giờ mặt hồng hào rồi này, nhìn đi. Con phải ngọt ngào với mẹ, thương mẹ đi. Hơn nữa là vừa qua thầy thấy con cứ đẹp đẹp, mẹ con có không? Con đừng có hư gì đi. Mẹ con bệnh hoạn, mẹ con quạo thì con uống rác con chịu đựng một chút đi. Con bà Chủ Thiên mà tại sao đệ tử không tin thầy Phật rồi sao? Từ nay phải tin nha, không thì nó bắt đệ tử chết đó. Sao thầy Phật mà không tin, đâu đó trời cũng được bắt ai đầu thai mình chỉ thấy đây. Con nó nói là con không tin, nó biết bắt con đó. Đệ tử phải tin, phải cúng kiến cho nó. Thì không tin là nó bắt đệ tử chết đó. Nó nói tự mẹ không tin, bỏ nó, rồi bắt nó bắt đó. Anh cho đệ tử biết rồi. Lấy một cái nữa, về cho nó tắt. Wow. Rồi. Lên mạng hồi nào mà thấy vậy? Mẹ con mới bị Cũng hơi nè, cái nó bắt chết đó. Cái này cái mặt hồi nãy là mặt chết đó. Đừng có cho đi ra đường thời gian này chữa bệnh 3-4 ngày sau trở lại chữa nữa. 3-4 ngày sau chữa nữa. Là con cứ nguyện đi, lên bằng Phật ở nhà mới có thờ mà. Lại mẹ Quan Bồ Tát, lại mẹ cha chuyển hóa cho mẹ con tỉnh táo lại sắc. Thôi anh đừng có theo sát mẹ nữa, đừng có vô ra nữa. Vô ra là nhức đau. Bây giờ đệ tử coi nhức hết chết rồi đó, mà thử hết nhức hết mỏi là có thử nhẹ chưa? Nhẹ chưa, hết chưa? Nó bắt từng mấy ngày nay cái tay này nó cứ nó nhức từng từ khúc thịt liền á, nhức từng khúc xương khúc thịt mà nó không có xương, nó giống như chết đói vậy đó, vậy đó là từ đời nào vậy? Mấy cái này tự biết ma mà đâu có dựa, bởi vì các Phật tử mà lên căn này, lên mạng là chỉ này, ma nhập là như vậy, còn thánh tiên là không bao giờ để ra cái sắc, nhất là bây giờ ta lớn tiên, ta vô sắc thì sắc ta khỏe trẻ đẹp, cái sắc 60 tuổi rồi mà nhìn có giống đệ tử bèo nghèo, nhăn nheo, khỏe hết rồi. Còn ma nó vô là nó bắt đau khùng điên với trận bệnh hoạn. Đệ tử là cái gì của gia chủ vậy? Vậy là cũng như là ông xã. Ông xã à? Đệ tử có tin gì mà tin nhất. Mà trước có dẫn đi tới thầy nào chữa rồi chứ? Chưa. Rồi ở nhà chịu mà nó nhặt vậy mà ở nhà chịu hả? Nó là con mẹ. Rồi lâu lâu nó nhập hải mà nhậu vô từ 4-5 lon cái là. Đây nó nhậu nữa. Nhậu nữa. Tiễn nha. Muốn kêu là nó làm cho con người mình lơ lơ lỏng lỏng là thua luôn. Lơ lơ lỏng lỏng là nó nhập rồi. Vậy phải cứu luôn chứ. Là bắt đầu nó nhập. Thì đệ tử muốn tỉnh là đừng có bao giờ nhậu nữa. Bỏ đi nha. Rồi xong. Hồi nãy giờ có